Mâu thuẫn và xung đột là những nguyên nhân gây ra chiến tranh. Con người đã không ít lần từ đó đầu nhau bằng vũ lực, bất chấp kết cục sau đó diễn ra như thế nào. Không chỉ ở thế giới thật mà cả ở thế giới Pokemon cũng không nằm ngoài nguyên tắc này. Trong số những cuộc chiến đó có những hậu quả đã không bao giờ có thể hàn gắn lại được. Giờ thì mời mọi người cầm tô cơm lên, chúng ta cùng xem video thôi nào. Rất lâu xa về trước, theo truyền thuyết của Unova, từng tồn tại một Pokemon được gọi là Rồng Nguyên Thủy. Nó được cho là đã cùng hai vị hoàng tử song sinh xây nên một vương quốc hùng mạnh. Rồi một ngày kia, giữa hai người không còn chung quan điểm trong việc cai trị. Một người tin vào hiện thực, người còn lại theo đuổi lý tưởng. Đứng giữa hai niềm tin trái ngược ấy, con rồng không thể lựa chọn cả hai. Kết cục nó phải phân tách thành Reshiram và Zekrom. Phần cơ thể còn lại trở thành Kyurem. Trọng tâm của truyền thuyết này nằm ở sự chia tách. Từ một sinh vật thống nhất, ba thực thể khác nhau xuất hiện. Mỗi thực thể giữ lại một phần của bản thể ban đầu. Điều này có khiến bạn liên tưởng đến sáng thế thần, những Pokemon thần thánh hiện thân cho các yếu tố nền tảng của vũ trụ, được cho là sinh ra hoặc tách ra từ Arceus. Dialga đại diện cho thời gian, Palkia đại diện cho không gian và Giratina đại diện cho phản vật chất. Còn chi tiết thế nào thì mời mọi người xem lại video về ba con báo này nha. Quay lại với ba con rồng của Unova, trong một cuộc phỏng vấn, Ken Sugimori cho biết Reshiram và Zekrom được tạo ra như hai thái cực đối lập trên rất nhiều phương diện, chứ không riêng gì màu sắc. Ngoại hình của chúng đã nói lên tất cả. Reshiram mang những đường cong mềm mại, tạo cảm giác thanh thoát và nhẹ nhàng. Ngược lại, Zekrom có cơ thể đầy những khối giáp vuông vức nặng nề và mạnh mẽ. Tới ngay cả tên của chúng cũng gợi nên hai cảm giác khác nhau. Reshiram đọc lên khá trơn và mềm, Zekrom lại nhiều phụ âm cứng, nghe chắc và dứt khoát hơn. Còn với Kyurem, nó giống như đang đứng ở giữa hai sự đối lập này. Màu chủ đạo của Kyurem là xám, là gam màu nằm giữa màu trắng và đen. Tên của nó mở đầu bằng âm cứng nhưng kết thúc nhẹ nhàng hơn. Từ màu sắc cho đến cách phát âm cũng đã phản ánh bản chất lưng chừng của Kyurem. Nhân tiện, nếu bạn nào muốn tra cứu bản dịch chiêu thức và đặc tính Pokemon chuẩn chỉnh thì có thể qua trang Phi Pokédex nha. Mình cũng hay tra cứu ở đây trước khi làm video. Ngoài ra còn có các bài viết phân tích concept thiết kế xịn sò. Đặc biệt còn có chuyên mục viết truyện Pokemon có thưởng nữa. Mời mọi người cùng ghé qua tham khảo. Từ cách xây dựng, rất nhiều người liên tưởng bộ ba rồng Unova có liên quan đến khái niệm âm và dương trong triết học phương Đông. Vì ngoài cái tên là Tam Long Unova hay Isu theo tiếng Nhật, thì bộ ba này còn có tên gọi khác là Dao Chio. Dao có nghĩa là đạo. Trong nội dung video hôm nay, chúng ta cần hiểu chữ đạo này theo mặt tôn giáo, chứ không chỉ đơn thuần là con đường thuần túy. Theo khái niệm của đạo giáo, thế giới chúng ta vận hành nhờ sự tồn tại của những cặp đối lập luôn song hành với nhau. Trời và đất, đêm và ngày, tĩnh và động, nam và nữ. Không có một mặt nào có thể tồn tại độc lập. Như một đồng xu luôn phải có hai mặt, mỗi bên chỉ thật sự có ý nghĩa khi có bên còn lại. Đặc biệt hơn nữa, âm và dương không phải là hai trạng thái bất biến. Trong âm luôn có một phần của dương và trong dương luôn có một phần của âm. Đó là lý do biểu tượng thái cực đồ luôn có một chấm trắng nằm trong phần đen và một chấm đen nằm trong phần trắng. Ngay ở bìa game của thế hệ 5 cũng đã thể hiện ý tưởng âm dương này. Reshiram Pokemon Bạch Dương xuất hiện trên bìa Pokemon Black. Zekrom Pokemon Hắc Âm lại có mặt trên bìa Pokemon White, một cách sắp đặt mang ẩn ý về thái cực đồ mà chúng ta mới đề cập ban nãy. Nhìn theo góc độ đó, chủ đề của Pokemon Black và White gần như là một phiên bản hiện đại của tư tưởng âm, dương. Còn khi nói về con đường, Reshiram tượng trưng cho hiện thực, còn Zekrom tượng trưng cho lý tưởng. Hai vị hoàng tử đều tin vào con đường mà bản thân lựa chọn mới là đáp án đúng để đưa vương quốc phát triển thịnh vượng. Và niềm tin ấy khiến con rồng nguyên thủy bị phân tách. Mâu thuẫn này cũng gợi nhớ đến một thần thoại của La Mã, cặp song sinh Romulus và Remus. Họ cùng đặt nền móng cho thành Rome, nhưng cuối cùng lại đối đầu nhau do bất đồng trong việc trị vì. Tương tự, hai vị hoàng tử của Unova đã cùng nhau xây dựng tòa thành, thứ mà sau này chỉ còn là di tích đáy biển. Cuối cùng, chỉ bởi sự đối lập giữa hiện thực và lý tưởng đã đẩy họ vào chiến tranh, tương tự như Romulus và Remus. Hên là không ai bắn muối sau vụ này. Thế nhưng nếu xét kỹ, chỉ theo đuổi lý tưởng mà bỏ qua hiện thực, con người rất dễ trở nên cực đoan và mù quáng. Tất nhiên, nếu chỉ chấp nhận hiện thực mà không còn lý tưởng, con người sẽ mất đi động lực để thay đổi. Hiện thực và lý tưởng không sinh ra để phủ nhận nhau.
Chúng chỉ thật sự trọn vẹn khi cùng tồn tại giống như âm và dương. Kyurem lại là một trường hợp đặc biệt, không ít người cho rằng nó tượng trưng cho vô cực trong đạo giáo, bởi vẻ ngoài lạnh lẽo, trống rỗng và dường như đứng ngoài sự đối lập giữa hiện thực và lý tưởng. Tuy vậy, nếu đối chiếu với định nghĩa của đạo giáo, cách lý giải này vẫn còn nhiều điểm chưa hợp lý. Theo đạo giáo, vô cực là trạng thái nguyên sơ của vũ trụ trước khi mọi vật được phân hóa. Từ vô cực sinh ra thái cực, rồi từ thái cực mới tiếp tục phân thành âm và dương. Nói cách khác, vô cực là một tổng thể hoàn chỉnh, âm và dương chỉ là hai mặt xuất hiện theo sau. Đặt trên truyền thuyết Unova, rõ ràng con rồng nguyên thủy mới là hình tượng gần với vô cực nhất. Sau biến cố ấy, Reshiram và Zekrom mới mang ý niệm về hai thái cực đối lập. Kyurem chỉ là phần thân xác còn sót lại sau cuộc phân ly. Cả Reshiram lẫn Zekrom đều mang hệ rồng, nên có thể gây sát thương siêu hiệu quả lên nhau. Tổng chỉ số của cả hai đều bằng nhau là 680. Reshiram thiên về công đặc biệt, Zekrom thiên về công vật lý. Từ đó cả hai sở hữu sức mạnh ngang nhau, điểm khác là ở cách phát huy sức mạnh mà thôi. Hệ phụ của chúng là lửa và điện vốn chẳng khắc chế trực tiếp gì nhau, nhưng việc gắn thêm hệ phụ cũng mang nhiều hàm ý. Reshiram mang hệ lửa, lửa có thể soi sáng, sưởi ấm và có thể thiêu rụi mọi thứ. Hiện thực cũng vậy, nó giúp con người nhìn rõ bản chất của thế giới, nhưng đôi khi lại phơi bày những điều chẳng ai muốn đối mặt. Zekrom mang hệ điện, điện là năng lượng của sự vận động. Dòng điện chỉ tồn tại khi các điện tích dịch chuyển liên tục, giống như lý tưởng luôn thôi thúc con người phải thay đổi hiện thực thay vì chấp nhận nó. Một tia sét đúng thời điểm hoàn toàn có thể tạo ra lửa, nên có thể tạm hiểu lý tưởng nếu được theo đuổi đến cùng cũng có thể trở thành hiện thực. Điều đó cũng được phản ánh qua tên độc chiêu của chúng là ngọn lửa giao thoa và sấm sét giao thoa. Cả hai đều sở hữu phần đuôi có nét giống với động cơ khổng lồ. Đuôi của Reshiram là một động cơ phản lực, trong khi Zekrom giống một tua bin phát điện. Khi kích hoạt sức mạnh, chúng sẽ bước vào trạng thái công suất tối đa. Reshiram trở thành một lò phản lực nóng rực, còn Zekrom giống như một nhà máy phát điện cao thế. Đây cũng là cách Game Freak hợp lý hóa hai đặc tính độc quyền của chúng là tăng áp quả thiêu và điện thế nghìn tỷ. Ngược lại với lửa và điện đều gắn với sự chuyển động của năng lượng. Băng là trạng thái có nhiệt năng rất thấp, nơi chuyển động của phân tử giảm xuống mức tối thiểu và tiến gần đến độ không tuyệt đối. Đây cũng là tên của một chiêu thức mà Kyurem có thể học được. Sau khi con rồng bị chia làm 3 phần, Reshiram mang theo ngọn lửa của hiện thực, Zekrom mang theo dòng điện của lý tưởng, còn lại Kyurem chỉ là lớp vỏ lạnh giá, trống rỗng. Thiết kế của nó phản ánh rất rõ hình tượng đó, cơ thể gầy guộc theo kiểu bất đối xứng, nhiều phần như chưa phát triển hoàn chỉnh và bị băng lạnh bao phủ, tạo cảm giác về một sinh vật vẫn còn đang dang dở, như thể chỉ còn là chiếc vỏ ảm đạm sau khi sự sống đã rời đi. Vì thế Kyurem luôn khao khát hợp nhất với Reshiram hoặc Zekrom để tìm lại ngọn lửa của hiện thực hay dòng điện của lý tưởng, hơn hết là tiến thêm một bước nữa trở về hình dạng ban đầu của con rồng nguyên thủy năm xưa. Son Galio. Nếu triết lý âm dương giải thích được vì sao rồng nguyên thủy phân thành hai thái cực đối lập, nhưng nó vẫn chưa trả lời được câu hỏi quan trọng, Kyurem rốt cuộc tượng trưng cho thứ gì? Để lý giải điều đó, có lẽ chúng ta cần nhìn sang một hệ thống tư tưởng khác của phương Tây, thuật giả kim. Trong suy nghĩ ngày nay, giả kim thường gắn liền với việc biến chì thành vàng. Thế nhưng với nhiều nhà giả kim thời Trung Cổ, mục tiêu của giả kim không chỉ là tạo ra vàng, mà còn là tìm hiểu bản chất của vật chất và quy luật chuyển hóa của tự nhiên. Để giải thích điều đó, họ cho rằng mọi sự vật đều được cấu thành từ 3 nguyên lý cơ bản gọi là tam nguyên, bao gồm thủy ngân, lưu huỳnh và muối. Trong đó, thủy ngân và lưu huỳnh luôn xuất hiện như một cặp đối cực. Chúng thường được nhân cách hóa thành hai con rồng đang đối đầu, cắn đuôi nhau hoặc quấn lấy nhau thành vòng tròn Ouroboros, biểu trưng cho hai lực lượng trái ngược nhưng không thể tách rời. Thủy ngân triết học tượng trưng cho sự biến đổi, nó luôn luôn vận động, thích nghi và sẵn sàng chuyển hóa. Vì thế, thủy ngân thường gắn liền với tinh thần, trực giác và khả năng tiếp nhận thế giới. Trong nhiều minh họa giả kim, con rồng thủy ngân có màu trắng, thân hình thanh mảnh cùng đôi cánh lớn, tạo cảm giác như một sinh vật sinh ra để bay lượn trên bầu trời. Ngược lại, lưu huỳnh triết học tượng trưng cho ý chí và bản sắc, đại diện cho sự ổn định, kiên định và bản lĩnh giữ vững chính mình. Nếu thủy ngân quyết định khả năng thay đổi, lưu huỳnh sẽ quyết định sự thay đổi ấy hướng về đâu. Bởi vậy con rồng lưu huỳnh thường được khắc họa với thân hình đồ sộ, màu sắc sẫm và dáng vẻ nặng nề, vững chắc. The Pokemon Company tất nhiên không sao chép nguyên mẫu ấy, nhưng tinh thần đối lập vẫn được giữ lại trong thiết kế của Reshiram và Zekrom. Reshiram gợi nhớ đến hình tượng con rồng thủy ngân, Zekrom lại tương đồng với con rồng lưu huỳnh.
Chỉ có thủy ngân và lưu huỳnh thôi vẫn chưa đủ để tạo nên một thể hoàn chỉnh. Đó là lý do muối triết học xuất hiện. Nếu thủy ngân là tinh thần, lưu huỳnh là ý chí thì muối là phần vật chất dung hòa cả hai nguyên lý ấy. Nó không nghiêng về bên nào mà tồn tại để kết nối hai đối cực thành một thể thống nhất. Đến đây vai trò của Kyurem đã trở nên dễ hiểu hơn. Reshiram và Zekrom không bao giờ có thể tự hợp nhất trực tiếp với nhau. Chính vì vậy, muốn trở về cùng một thể, chúng buộc phải thông qua một vật chứa là Kyurem. Dù vậy, trong giả kim, tập hợp đủ thủy ngân, lưu huỳnh và muối vẫn chưa phải điểm kết thúc. Chúng còn phải trải qua một quá trình tinh luyện hợp nhất nhau lại gọi là đại công trình tạo ra hòn đá triết gia. Một vật được cho là có khả năng biến kim loại thành vàng hoặc tạo ra thuốc trường sinh. Nhưng đó sẽ là một nội dung khác trong tương lai, mọi người hãy đón xem nha. Trong Pokemon Black 2 và White 2, Kyurem được cho là có nguồn gốc từ Long Thạch, tồn tại tương tự như Quang Minh Thạch của Reshiram và U Minh Thạch của Zekrom. Đặt trường hợp các viên đá này từng là một thể thống nhất trước khi ba thực thể xuất hiện, thì dễ dàng liên tưởng ngay đến hòn đá triết gia trong giả kim. Ác ở chỗ Game Freak chưa bao giờ để cho người chơi thật sự khôi phục được con rồng nguyên thủy. Bạch Kyurem và hắc Kyurem chỉ là sự hợp nhất giữa Kyurem với một trong hai đối cực mà thôi. Có lẽ vì vậy mà con rồng nguyên thủy đến nay vẫn chỉ tồn tại trong truyền thuyết, giống như hòn đá triết gia là mục tiêu cuối cùng nhưng chưa bao giờ có ai đạt tới. Thêm một chi tiết thú vị, người chơi không được phép sở hữu đồng thời Bạch Kyurem và hắc Kyurem trong cùng một file lưu. Dù có nhiều Kyurem, Reshiram hay Zekrom, name DNA vẫn chỉ có thể duy trì một trạng thái hợp nhất tại một thời điểm. Cho nên muốn tạo dạng hợp nhất còn lại, người chơi buộc phải tách Kyurem hiện có ra trước. Theo Home Pokédex, Kyurem có khả năng nhìn thấy tương lai mà hiện thực hoặc lý tưởng sẽ dẫn đến, rồi bảo vệ tương lai ấy. Nếu nhìn theo hướng đó, Kyurem giống như đang đứng ở ngã ba đường, chờ người anh hùng đưa ra lựa chọn. Có lẽ vì vậy mà nó được gọi là Pokemon ranh giới. Dù tồn tại hai khả năng, cuối cùng người anh hùng vẫn chỉ có thể chọn một, giống như cách trò chơi không bao giờ cho phép Bạch Kyurem và hắc Kyurem cùng tồn tại. Sau các sự kiện của Black 2 và White 2, N đã trao lại Reshiram hoặc Zekrom cho người chơi. Đó giống như một khoảnh khắc anh ta chấp nhận rằng cả hiện thực lẫn lý tưởng đều không thể giải thích trọn vẹn thế giới. Những điều Gexit đã dạy anh là dối trá, nhưng cách nhìn quá lý tưởng của anh ấy cũng chưa phải đáp án cuối cùng. Tương tự như Kyurem, N vẫn còn một hành trình phải đi để trưởng thành hơn. Có lẽ nếu có một bản Legends của thế hệ 5, chúng ta sẽ có dịp diện kiến con rồng nguyên thủy ở quá khứ hoặc khôi phục lại hình dạng của nó, cũng như kể tiếp câu chuyện của N ở tương lai, như cách mà L hay Lysandre được tẩy trắng trong Legend CA. Và nếu thật sự để con rồng nguyên thủy xuất hiện, mình nghĩ nó nên mang hệ rồng thường, bởi hệ thường là hệ mặc định trong thế giới Pokemon, không gắn liền với nguyên tố cụ thể nào như Arceus trước khi sử dụng các phiến thạch. Vì nếu vẫn giữ hệ lửa hay điện thì đồng nghĩa với việc nó mang dấu vết của sự phân hóa của hiện thực và lý tưởng. Chi tiết này cũng đã được cài cắm ngay trong hai dạng của Kyurem. Dung hợp với con rồng nào đi chăng nữa, nó vẫn mang song hệ rồng băng. Dĩ nhiên là không phải ghép cả ba lại thành một con rồng ba đầu. Có lẽ nó sẽ giống như một Kyurem ở hình thái nguyên vẹn hơn, phản ánh đúng trạng thái trước khi mọi đối cực được sinh ra. Sẵn nói về Tam Long Thái Cực thì cũng nên nhắc luôn về bộ tứ thế lực tự nhiên. Với bạn nào chưa xem video về chúng, mình xin nhắc một chi tiết. Dạng linh thú của 4 vị thần đèn này được dựa trên tứ tượng. Tứ tượng không chỉ gắn liền với phương hướng hay 4 mùa mà còn liên hệ tới ngũ hành và 4 giai đoạn phát triển của âm dương, concept chính của thế hệ 5. Một chi tiết mà mình vẫn chưa đề cập trong video về chúng. Tạm bỏ qua màu da của bộ tứ này mà nhìn vào những viên ngọc trên bụng. Tornadus có viên ngọc màu đỏ khớp với chu tước tương ứng với hành quả, thái dương. Thunderous thì có viên ngọc màu lam tương đồng với thanh long tương ứng với hành mộc thiếu dương. Có thể có người thắc mắc màu lam sao lại là mộc, cũng bởi vì chữ thanh dùng chỉ cả xanh lam, xanh lục lẫn lục lam. Landorus mang viên ngọc màu trắng ứng với bạch hổ tương ứng hành kim thiếu âm. Nếu theo nguyên tắc này, Enamorus dạng linh thú sẽ là mang ngọc đen khớp với huyền vũ tương ứng hành thủy thái âm. Còn tại sao thủy lại gắn liền với màu đen? Là do quan niệm cổ, nước sâu, vực thẳm, biển không đáy thường được hình dung bằng sắc quyền tối. Enamorus cũng là thành viên nữ duy nhất cộng hưởng mạnh mẽ với biểu tượng thái âm, một trạng thái năng lượng âm đạt cực thịnh. Nhưng thực tế thì viên ngọc của nó lại màu xanh lục. Tại sao nhỉ? Thật ra cũng có lý do.
Vì nếu là ngọc đen nữa sẽ dễ trùng lập với concept thái cực trắng đen của Reshiram, Sekrom. Còn nếu dùng ngọc xanh lam để ứng với hành thủy thì lại đụng màu với Thunderous, tiến thoái lưỡng nan, nên thành ra xanh lục là lựa chọn thay thế phù hợp nhất. Đến đây sẽ nảy ra một câu hỏi lớn, đã là ngũ hành thì thổ đâu rồi? Nếu xét đầy đủ tứ tượng truyền thống không chỉ dừng ở 4 linh thú, bên cạnh 4 linh thú trấn 4 phương còn có một linh vật thứ 5 gọi là Hoàng Lân, đại diện cho trung tâm, hành thổ, điểm giao giữa 4 phương 8 hướng và âm dương. Nghe tới đây mọi người nghĩ đến Pokemon nào chưa? Đúng rồi, là Kyurem. Chưa hết, viên ngọc trên trán của nó trùng hợp cũng là màu sắc vàng, chạm thẳng đến biểu tượng Hoàng Lân. Ngũ hành dù có tương sinh, tương khắc nhưng cũng không thể nào thoát khỏi sự vận hành liên tục không dừng của âm và dương. Và đó thông tin về Tam Long Unova mà mình gửi đến mọi người, hy vọng sẽ giúp mọi người có thêm thông tin thú vị về những con rồng được sinh ra bởi sự chống đối trong tư tưởng của con người. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Hoặc nếu có chỗ thiếu sót, rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Cảm ơn mọi người đã xem hết video và giờ thì hẹn gặp lần sau. Bye.